Wow. Wow. Wow, con ơi. Lần tí. Wow. Wow. Wow, con ơi, em. Wow. Wow, cái tình đen. Anh hiên cái bạch bị lời. Ôi chú chia ra. Wow. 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 Ô. Mới xả cho nộp về, đi cho nộp về. Rồi xả cho nộp về đó. Cái kia bia cơ. Khanh khanh nhỉ.